So the difference between the two is only that much. 40 có. Mà ở dưới kia. Ồ, 50 mấy. Dữ ra. Rồi mình kéo lên bớ. Wait, cái này là khác nhau cái nước hả? Rồi cái nước tới đó đó. Từ trên xuống cái nước. Còn từ nước xuống dưới đáy luôn, bấy nhiêu đó. Từ trên xuống đó là tới đây là cái mặt nước. Ok. Mà cuối cùng hết trơn là mình còn dư có chút xíu à? Thì bấy nhiêu đó. Không đủ, mình phải cắt. Thôi bây giờ sẵn đây anh đo, anh viết xuống là bằng nước anh bao nhiêu vậy? Thì anh đo thiệt coi cái số đó là cái gì? Bao nhiêu thích hả? Để cho mình biết luôn. Okay, 13 feet is from the surface of the water, and the deepness of the water, 22 feet. 22 feet is the water. 13 feet is the distance from the surface to the 13 với 23 hả? 36, 35, 36. Cái kia 20 qua, cái này 20 qua, cái kia 36 feet. Okay.